Hiện ra nhưng mà quay từ từ. Dẫn chương trình quên rồi. Đấy rồi. Mình giới thiệu mình đấy, mình đến từ lớp 11C1 và mình với địa danh là mình đẹp trai. Đợt này chấm qua 2 vòng, đó là đi biểu hiện và đi tài năng. Thì mình tự tin vào biểu hiện của mình, còn về tài năng thì mình được lấy tài năng cho nên là mình cũng không biết ông là gì nào nữa. Vậy nên là mình thì thực ra thì mình hiện trước. Trước khi đi đến rất là vui vẻ thì em xin được gửi lời chào trân trọng nhất tới quý thầy cô, quý ban giám khảo, các bạn học sinh. Chúc mừng chúng ta là thành công tốt đẹp. Đây, ở nước ta thì vấn đề bạo lực là một vấn đề xa lạ, bởi vì ở phương Tây thì nó thường diễn ra vấn đề bạo lực, nhưng ở nước ta thì mọi người chưa để ý đến tầm quan trọng của nó đối với các con người mà nhất là thế trẻ ngày nay. Vì vậy cho nên vấn đề bạo lực mà nhất là vấn đề làm cái đối với dư luận và khiến cho mọi người quan tâm. Cho nên chúng ta phải hiểu bạo lực là gì? Bạo lực là sử dụng những hành động vũ phu, đánh đập, tra tấn hoặc là sử dụng khác với mục đích làm tổn thương con người để sức khỏe thể chất và tinh thần cái lòng người. Nên mình đúng thôi. Nghe xong mình đúng cái bài của từ trong một chúng ta nó có hai biểu hiện chính. Thứ nhất đó là sử dụng những từ ngữ tục với mục đích lăng mạ và nhấn mạnh, dùng để chửi bới và xúc phạm người khác về tinh thần. Thứ hai đó là sử dụng các hành động vũ phu như là tra tấn, đánh đập, làm tổn thương đến thể xác của người khác và trong phạm vi trường học. Ngoài ra không chỉ vấn đề bạo lực học đường không chỉ xảy ra trong học sinh mà còn xảy ra ở một số vấn đề khác như ở giáo viên, đó là chửi bới học sinh và đánh đập học sinh. Gần đây thì vấn đề này đã được giải quyết một cách triệt để. Chính vì vậy, một vấn đề khác nổi trội lên đó là về việc nữ sinh đánh nhau. Chỉ cần một thao tác đơn giản, chúng ta lên Google search 2 chữ nữ sinh đánh nhau, search 4 chữ nữ sinh đánh nhau sẽ có tới 2 triệu kết quả 2.000 lượt view. Và có rất nhiều vụ nữ sinh đánh nhau mà nổi tiếng khắp toàn quốc như là nữ sinh ở Phú Thọ, 10 bạn lớp 11 đánh một em lớp 10, khiến cho khi em chính lớp 10 này trở về nhà thì bị ngớ ngẩn và mất trí nhớ. Và việc này đã được công an giải quyết mà người em học sinh lớp 11 đã phải được ra cảnh bóng ngựa và phải chịu trách nhiệm trước pháp luật. Thì nguyên nhân thì chúng ta phải hỏi đến nguyên nhân vì sao lại bạo lực học đường. Thì nó có hai nguyên nhân, đó là trực tiếp và gián tiếp. Nguyên nhân trực tiếp đó là chỉ ra những nguyên nhân rất nhỏ như là một cái nhìn đều, một câu nói khích, hay là chỉ là do ghen chất nhau hoặc là tranh giành người yêu. Đó là những vấn đề mà chúng ta không đáng để dẫn đến việc bạo lực xảy ra. Và vấn đề thứ hai là vấn đề gián tiếp. Vấn đề gián tiếp này đó là do môi trường sống chúng ta như phim ảnh, sách báo, và một số người cho rằng là vấn đề bạo lực đã xuất hiện từ một số game online như là The Kick hay là Prince of Persia, vân vân. Nhưng các bạn, những người này đã bao giờ tự hỏi rằng con người sinh ra đều như nhau và tại sao họ lại trở thành bạo lực?
thì vấn đề bạo lực vấn đề bạo lực này nó là do môi trường sống, nhưng mà họ đã bao giờ tự hỏi rằng là cái người mà đã có tính bạo lực thì khi cho họ chơi những game đơn giản như là FIFA Online hay là Audition thì bản chất bạo lực của họ vẫn sẽ hiện ra thôi. Đó là khi chẳng hạn khi họ thua một trận đấu thì họ vẫn sẵn sàng chửi bới người thắng và hai bên có thể dẫn đến một trận đấu đá quyết liệt. Thì đấy chính là những nguyên nhân dẫn đến việc bạo lực, và để đưa ra cái phương án của vấn đề này thì hiện tại đất nước chúng ta Việt Nam chúng ta chưa có một cái tham khảo, vì vậy tôi cũng không biết phương pháp là gì. Đây là xin trình bày quan điểm về vấn đề bạo lực học đường. Ở Việt Nam nước ta hiện nay thì nhiều người có suy nghĩ rằng vấn đề bạo lực học đường dường như còn xa lạ và mới mẻ, nhưng tháng gần đây chúng ta có thể nhận thấy được mức độ gia tăng những đột biến của vấn đề bạo lực học đường trong trường học. Vậy chúng ta cần làm gì trước những thực trạng đó? Chúng ta có thể đi trước hết cần phải hiểu rõ bạo lực học đường là gì. Theo trang Bách điện tử Wikimedia thì bạo lực học đường là sử dụng hành vi thô bạo, vượt qua bỏ qua luân lý đạo đức để xỉ nhục, hoặc làm tổn thương người khác về cả thể xác và tinh thần. Và đây là một vấn đề mà ở các nước nhiều quốc gia trên thế giới đã gặp phải, trong đó có Việt Nam. Trước hết là ta cần biết là bạo lực học đường diễn ra không chỉ là việc đánh đập về thể xác của bộ phận học sinh với nhau, mà còn là về sử dụng về tinh thần. Nếu chúng ta chỉ cần lên internet và tìm kiếm cái từ khóa bạo lực học đường thì chúng ta có thể nhận được hơn 20 triệu kết quả tìm hiểu. Trong đó chúng ta dễ dàng nhận thấy các hình ảnh như súng tóc, đánh nhau, đột quần áo của các bạn học sinh. Và từ đây với những người đã tìm hiểu về vấn đề này thì có bức xúc về dư luận. Trong những tháng vừa qua về những vụ việc như là đơn giản chỉ là giết người vì cái gì hay là đồ kịch đánh giết người, hoặc là vụ tiếp tục trao hòng dẫn đến thành tập thể 32 sinh viên trong một trường đại học. Qua đó chúng ta nhận thấy tầm nguy hiểm và ảnh hưởng nghiêm trọng của bạo lực học đường. Ngoài ra học sinh còn có các áp lực về bài vở, về học tập, về thành tích mà chính giáo viên và phụ huynh đặt ra cho họ. Ở đó là học sinh không thể thoải mái để nói mỗi ngày đến trường là một ngày vui đừng ý nghĩa nó, mà học sinh đến trường với con đó là áp lực của cha mẹ đánh giá quá cao về mình và thành tích trong giáo dục. Đó cũng dẫn đến những các bệnh trầm cảm, chẳng hạn như là có một học sinh đã chia sẻ lên mạng là chỉ muốn tự sát vì bố mẹ có coi trọng việc kiểm tra trong học tập, hay một học sinh đã phát điên vì học quá nhiều bài vở trên lớp. Qua đó chúng ta có thể thấy trước thực trạng này thì ngay chúng ta cần phải nhận thức rõ về vấn đề bạo lực học đường, tìm ra các biện pháp phòng tránh và ngăn chặn những tệ nạn này. Hãy để mỗi ngày đến trường là một ngày được. Và tốt bạn hay mình là một bộ bạn Đạn là số 2 và bạn Nguyễn Thị Hương là số 3. Là tiếp theo là số 7 các bạn ở bên Tôi ơi, dừng lại hay quay tiếp á? Dừng lại hay quay tiếp?
gần đây cái sự nỗ lực học đường đã gia tăng một cách nhanh chóng, nước nặng để bảo vệ vấn nạn đến tận xã hội quan tâm đến không có kinh ngạc và hoàn toàn đây chúng ta sẽ trao đổi về vấn đề học đường để làm nhân dân tác động và hậu quả như thế nào đối với tinh thần khác như là học tập của các bạn học sinh. Các bạn thấy bạo lực học đường là những hành vi thô bạo ngang ngược có ý xúc phạm đến ác người khác gây nên những tổn thương về mặt thể xác và tinh thần. Gần đây bạo lực học đường ở nước ta đang gia tăng một cách nhanh chóng, vì thế nó chính là nỗi đau của các học sinh, của gia đình, nhà trường cũng như là xã hội. Bạo lực học đường xuất phát từ rất nhiều nguyên nhân khác nhau, nhưng trước hết có lẽ chúng ta phải đến sự thiếu hiểu biết và thiếu kỹ năng sống của các bạn học sinh do còn non nớt, suy nghĩ sai lệch, nhất là bị ảnh hưởng nhiều bởi phim ảnh, sách báo, game năng bạo lực. Vì thế các bạn rất dễ kích động, dễ bị lôi kéo tham gia vào các hoạt động bạo lực trong nhà trường như là đánh nhau, rồi sử dụng vũ khí. Hành động đó không chỉ tác động làm ảnh hưởng tới sức khỏe và tinh thần của các bạn, mà nhất là ảnh hưởng tới kết quả học tập của chúng ta sau này. Và bạo lực học đường hiện nay thì đang rất được sự quan tâm của các vị các bậc phụ huynh, nhà trường cũng như toàn xã hội. Mà trên internet chúng ta cũng bắt gặp rất nhiều bài báo, bài viết đưa rất là nhiều vấn đề bạo lực học đường và nguyên nhân của học đường. Chúng ta phải nên ra phương pháp giải quyết để tình trạng bạo lực học đường không còn diễn ra trong trường học mà bạo lực học đường thì hiện nay đang gia tăng một cách nhanh chóng. Chính vì thế ngay từ gia đình, bố mẹ người lớn hãy quan tâm hơn đến con cái mình, quan tâm hơn đến những suy nghĩ, tình cảm, tâm tư của người lớn để các bạn có một nơi để san sẻ và chia sẻ những tâm tư tình cảm của mình. Bởi vì chính vì ức chế những cái bực bội mà trong quá trình học tập gây nên dẫn tới các bạn rất là dễ kích động và bị bạn bè lôi kéo rơi vào những hành động bạo lực học đường. Và ngay chính trong nhà trường của chúng ta thì thầy cô cũng nên dành ra những giờ học về yêu nước để bổ sung thêm kiến thức của các bạn về giáo dục giới tính cũng như là về nguyên nhân và các hậu quả nghiêm trọng của bạo lực học đường gây ra trong chúng ta. Và điều quan trọng hơn hết, bản thân của học sinh chúng ta là những người gương mẫu tích cực, suy nghĩ chín chắn và biết kiềm chế của mình để không bị một sự lỡ lầm và ảnh hưởng tới sức khỏe tinh thần và còn là kết quả học tập sau này của chúng ta. Và mình xin lại kết thúc viện trình tại năm câu hỏi của năm năm đi, đó là con người nhân loại chúng ta đang sống là một đại dương, nếu có chỉ vì một giọt nước vẫn chưa đại dương ấy thì đại dương cũng không vì thế mà nó vẫn được. Chính vì vậy chúng ta hãy cùng nhau chung tay làm thành những giọt nước ấy để đại dương nhân loại của chúng ta sẽ luôn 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 trong thành và tươi đẹp nữa. Vậy là cuộc thi học sinh lịch sử của chúng ta đã xong phần thi thực hiện ạ. Và tiếp theo phần được rất